Mỹ-Nhật lần đầu tiên tập trận chung với tàu ngầm trên Biển Đông. Ông Biden gây hoang mang với loạt phát ngôn về độc lập của Đài Loan. Các chuyến nghỉ dưỡng của ông Biden ngốn hết 3 triệu đô la, cựu quan chức bày tỏ nghi ngờ. Sự thật về mối quan hệ bằng mặt không bằng lòng khiến cho bà Harris cô độc ở Nhà Trắng. Chính quyền ông Biden thảo luận về tẩy chay Thế vận hội Bắc Kinh. Mưa lũ, sạt lở ở Canada khiến ít nhất một người chết, các tuyến đường sắt bị tê liệt. Armenia báo cáo binh sĩ tử trận bị bắt làm tù binh trong xung đột với Azerbaijan. Delta thống trị toàn cầu, nhưng khoa học lo con cháu của nó còn nguy hiểm hơn. Khám phá bí ẩn kỳ này cùng tìm hiểu về phát hiện kỳ diệu của y học. Bệnh nhân hy vọng người thứ hai trên thế giới tự khỏi HIV/AIDS. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản MSDF cho biết đã lần đầu tiên triển khai tàu ngầm tiến hành tập trận chung với hai quân Mỹ trên Biển Đông vào hôm thứ Ba, 16 tháng 11. Ngoài ra, còn có 2 tàu khu trục, 1 máy bay tuần tra. Phía Mỹ cử 1 tàu khu trục và 1 máy bay tuần tra. Nhật Bản cho biết đây là lần đầu tiên Tokyo và Washington thực hiện diễn tập chung với sự tham gia của tàu ngầm trên Biển Đông. Trung Quốc đã tăng cường sự hiện diện ở vùng biển này khi bồi đắp trái phép các đảo nhân tạo và xây dựng căn cứ quân sự. Mỹ đã cố gắng ngăn cản sự bành trướng của Bắc Kinh bằng Hiệp ước An ninh mới AUKUS. Và cộng thêm cuộc tập trận mới đây, các nhà quan sát cho rằng nó minh chứng mối quan hệ đồng minh chặt chẽ giữa Hoa Kỳ với Nhật Bản, cùng nhau kiềm chế Trung Quốc để đảm bảo một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 16 tháng 11 làm rõ phát ngôn của mình về độc lập của Đài Loan. Ông nói, quan điểm của Mỹ đối với vấn đề chủ quyền Trung Quốc là không đổi. Hàng loạt thông điệp gần đây của ông Biden có vẻ không nhất quán và gây ra nhiều tranh cãi. Tuy nhiên, sau cuộc họp thượng đỉnh đầu tiên với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Tổng thống Joe Biden tuyên bố rằng ông thể hiện rất rõ sự ủng hộ của chính phủ đối với Đài Loan là tuân theo luật pháp hiện hành của Hoa Kỳ. Căn cứ theo đạo luật Đài Loan, Mỹ không thừa nhận sự độc lập nhưng cam kết giúp hòn đảo nâng cao năng lực phòng vệ. Dù vậy, trên đường tới New Hampshire, ông Biden lại nói với phóng viên, họ độc lập, họ tự đưa ra các quyết định của mình. Nhà Trắng không phản hồi yêu cầu về làm rõ phát ngôn của ông Biden. Chính Tổng thống một lát sau lại nói với phóng viên, ông không định thay đổi chính sách của Mỹ về vấn đề Đài Loan. Chúng tôi không khuyến khích độc lập, chúng tôi khuyến khích họ làm chính xác theo các yêu cầu của đạo luật Đài Loan. Hãy để họ suy nghĩ. Trong khi Mỹ liên tục hỗ trợ Đài Loan, Washington vẫn duy trì sự mơ hồ chiến lược, bỏ ngỏ khả năng can thiệp vào cuộc xung đột tiềm tàng ở eo biển. Mặt khác, vào hôm thứ Ba, ông Biden nhấn mạnh với ông Tập rằng tàu chiến Mỹ sẽ tránh khỏi vùng biển chủ quyền của Trung Quốc, nhưng kiên quyết thực hiện quyền tự do tuần hành hàng hải ở Biển Đông và Mỹ sẽ không bị đe dọa. Tổng thống Mỹ cũng vấp phải không ít chỉ trích ở quê nhà, theo New York Post. Trong khi nhiều người Mỹ đang vật lộn để mua thực phẩm vì giá cả leo thang, thì Tổng thống Joe Biden lại chọn nghỉ dưỡng hàng tuần, thậm chí giữa tuần. Mỗi chuyến bay về quê nhà bang Delaware của ông tốn gần 3 triệu đô la chỉ riêng cho chi phí an ninh. Tờ Post có được thông tin này là từ cơ quan mật vụ. Cụ thể, chi phí để bảo vệ an ninh của ông Biden là 1,96 triệu đô la cho 16 chuyến đi về Delaware trong năm nay. Ngoài ra, có 9 chuyến đi chưa thống kê chi phí, nhưng ước tính tổng cộng đâu đó khoảng 3 triệu đô la. Nhà lãnh đạo có 25 chuyến đi nghỉ ngơi chỉ trong vòng 43 tuần điều hành Nhà Trắng. Đây cũng chưa phải là toàn bộ chi phí, bởi Nhà Trắng không công bố chi phí vận hành chuyên cơ không lực 1 và trực thăng của thủy quân lục chiến. Một quan chức chính phủ dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump nhận xét, nhiều người Mỹ biết rằng ông Biden cần phải nghỉ ngơi vì không cán đáng nổi công việc Nhà Trắng. Điều mà họ không biết chính là khoản tiền thuế điên rồ mà họ phải chi trả cho Tổng thống bay về Delaware, nằm dài trên giường trong mỗi cuối tuần. Nhà Trắng chưa bình luận về các khoản chi phí an ninh của Tổng thống Biden. Cũng theo tờ Post, bà Kamala Harris cảm thấy vô cùng cô độc giữa Nhà Trắng khi tỷ lệ tín nhiệm tụt dốc không phanh.
nữ phó tổng thống đầu tiên của nước Mỹ cảm thấy không nhận được sự giúp đỡ tương tự như các bộ trưởng hay quan chức khác trong nội các của ông Biden. Một cựu đồng minh của bà Harris nói với CNN, thật khó để lờ đi không khí quyết liệt ở Nhà Trắng để bảo vệ một người đàn ông da trắng, trong khi Kamala Harris dành gần 1 năm ở cánh Tây, chịu đựng những áp lực mà những người khác không muốn. Theo tờ Post giải thích, lời nói của cựu quan chức ám chỉ nỗ lực trong nội các ông Biden để bảo vệ Bộ trưởng Giao thông Peter Buttigieg vì xin nghỉ phép chăm con giữa khủng hoảng chuỗi cung ứng. Ông được xem là ứng viên cạnh tranh với bà Harris để được đảng Dân Chủ đề cử năm 2024 hoặc năm 2028. Theo tờ Post dẫn nguồn tin thân cận, mặc dù bên ngoài thể hiện sự đồng lòng, nhưng ông Biden và nữ phó tướng của mình đang có mối quan hệ mệt mỏi và kiệt quệ. Vào thời điểm mà đáng lẽ Tổng thống có thể ủng hộ cấp phó của mình trở thành người kế nhiệm, ông Biden lại đưa cho bà Harris những món nợ to lớn, theo nguồn tin cho hay. Các đồng minh của bà Harris tỏ ra hoang mang và tức giận khi nữ phó tổng thống phải nhận về những trách nhiệm rất khó để thành công hay ghi dấu ẩn, và cũng không phải thế mạnh của bà Harris. Đáng chú ý nhất là vấn đề về biên giới Hoa Kỳ và Mexico. Một cựu quan chức thân cận với bà Harris tiết lộ cho CNN rằng họ liên tục gửi những vấn đề cầm chắc thất bại và đi chệch khỏi kỹ năng thế mạnh của bà ấy. Chính quyền ông Biden đang tìm cách tiếp cận phù hợp với Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh năm 2022, không loại trừ khả năng tẩy chay, theo nguồn thạo tin nói với CNN vào hôm thứ Ba 16 tháng 11. Tuy nhiên, hiện các quan chức vẫn chưa thống nhất về quyết định cuối cùng. Tờ Washington Post hôm qua cũng cho hay, ông Biden dự kiến sẽ sớm thông qua đề xuất không gửi quan chức Mỹ đến dự Thế vận hội. Thông thường, Nhà Trắng vẫn gửi một phái đoàn tham gia lễ khai mạc và lễ bế mạc sự kiện thể thao lớn nhất hành tinh. Nghị sĩ lưỡng đảng gồm cả Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi đã kêu gọi tẩy chay Thế vận hội Bắc Kinh để phản đối Trung Quốc ngược đãi quyền con người. Một số quan chức Cộng hòa còn đi xa hơn khi nhất quyết không muốn gửi vận động viên Mỹ tham dự. Nhà Trắng vào hôm qua từ chối bình luận về kế hoạch tẩy chay Thế vận hội. Tôi không có bình luận gì về chủ đề này, nhưng có thể nói với mọi người rằng vấn đề này không nằm trong hội nghị thượng đỉnh vừa qua, trích lời Phó Thư ký báo chí Andrew Bartes nói với phóng viên. Tuần trước, Ngoại trưởng Antony Blinken cho biết Mỹ và đồng minh đang thảo luận tích cực về cách tiếp cận với Thế vận hội ở thủ đô Trung Quốc. Trước đó, ông Blinken cáo buộc Trung Quốc diệt chủng người Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ ở khu tự trị Tân Cương. Chính quyền Bắc Kinh đang siết chặt các hạn chế phòng dịch khi còn chưa đầy 3 tháng nữa là diễn ra Thế vận hội mùa đông vào tháng 2 năm 2022. Theo đài NHK, bắt đầu từ hôm nay 17 tháng 11, tất cả ai muốn vào thành phố Bắc Kinh phải có giấy phép xét nghiệm âm tính COVID-19 trong vòng 48 giờ. Trong khi đó, chính quyền thủ đô tiếp tục hạn chế người dân từ các khu vực ghi nhận các ca nhiễm cộng đồng trong 2 tuần qua. Bắc Kinh cũng có kế hoạch kiểm soát chặt chẽ các sự kiện có sự tham gia của người dân từ nhiều khu vực khác nhau. Kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát, Trung Quốc đã quyết theo đuổi chính sách không khoan nhượng Zero Covid. Tuy nhiên, với động lực cực mạnh của biến chủng siêu lây lan Delta, tình hình dịch bệnh ở Trung Quốc vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp. Trong vòng một tuần đến ngày 15 tháng 11, Trung Quốc ghi nhận hơn 300 ca nhiễm, hầu hết ở thành phố Đại Liên, miền đông bắc nước này. Được biết, Trung Quốc sẽ đăng cai Thế vận hội mùa đông đầu tiên từ ngày 4 tháng 2 năm 2022. Thành phố Vancouver, Canada hôm thứ Ba 16 tháng 11 cho biết mưa lũ và sạt lở đã khiến ít nhất 1 người thiệt mạng, 2 người khác mất tích. Các tuyến đường sắt cũng bị tê liệt sau các trận mưa xối xả khắp bang British Columbia trong 2 ngày qua. Marty Polycoris, đại diện cảng Vancouver cho biết, các tuyến đường sắt đến đi từ cảng Vancouver đều bị tạm dừng vì các trận mưa lũ ở bang British Columbia. Ít nhất 1 người thiệt mạng khi trận lở đất bất ngờ cuốn văng các xe ô tô trên đường cao tốc số 99 gần Pemberton, cách Vancouver khoảng 160 km về phía đông bắc. Số người thương vong chính xác vẫn chưa thể xác định, theo hãng tin Reuters. Các đội cứu hộ vẫn đang tìm kiếm dấu hiệu của các nạn nhân sống sót trong đống đổ nát. Được biết mỗi ngày có khoảng 440 triệu đô la hàng hóa đi qua cảng Vancouver. Mưa lũ nghiêm trọng đã làm ngưng trệ phần lớn hoạt động vận chuyển lúa mì và cải dầu từ Canada. Dale Donstan, giám đốc xuất khẩu cấp cao của Paris và Hamburger, cho biết ông hy vọng một số tuyến đường sắt có thể khôi phục trước cuối tuần này. Một nguồn tin khác cho biết dự kiến tình trạng đóng cửa sẽ kéo dài thêm vài tuần nữa. Lượng mưa hơn 30 cm nhấn chìm nhiều nơi ở vùng Tây Bắc Thái Bình Dương suốt 5 ngày nay. Nước sông dâng cao gây ngập các tuyến đường và khu dân cư. Ở hạt Whatcom, bang Washington, giáp biên giới với Canada, khoảng 500 người đã phải chạy lũ vào hôm thứ Hai. Đến sáng thứ Ba, mưa vẫn nặng hạt và tuyết bắt đầu rơi.
nhưng tình hình thời tiết khá lên từ buổi trưa. Dù vậy, nguy cơ nước sông dâng cao gây ngập úng vẫn rất nguy hiểm, đặc biệt ở Tây bang Washington. Theo chuyên gia khí tượng nói với ABC News, tuyết có thể rơi đến 30 cm ở các khu vực vào đồi núi miền Tây bang Washington. Dự báo vài ngày tới trời nắng ráo, mưa lớn có thể tiếp diễn vào cuối tuần. Armenia hôm thứ Ba báo cáo ít nhất một binh sĩ tử trận và nhiều căn cứ bị phá hủy trong cuộc đụng độ biên giới với quân đội hàng xóm Azerbaijan. Như vậy, súng lại nổ sau khoảng một năm cuộc xung đột ác liệt ở vùng tranh chấp Nagorno-Karabakh. Cụ thể, Bộ Quốc phòng Armenia hôm thứ Ba báo cáo binh sĩ tử vong và bị thương nằm trong số những người chống trả đòn tấn công của lực lượng Azerbaijan. Tuy nhiên, vào chiều cùng ngày, bộ này thông báo Nga đã can thiệp làm giảm căng thẳng, tình hình tương đối ổn định trở lại. Phía Armenia chính thức ghi nhận một quân nhân thiệt mạng và một số người bị bắt làm tù binh. Theo AFP, vụ đụng độ mới đây là tồi tệ nhất kể từ sau cuộc chiến kéo dài 44 ngày hồi năm ngoái, khiến cho hơn 6.500 người thiệt mạng. Trước khi có thỏa thuận đình chiến, phía Armenia đã cầu viện Nga hỗ trợ quân sự theo cam kết của Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể, quyết định Moscow sẽ bảo vệ các nước thành viên nếu bị xâm phạm. Nga đã phản ứng bằng cách kêu gọi các bên giảm căng thẳng. Kể từ cuộc giao tranh năm ngoái, cả Armenia và Azerbaijan vẫn báo cáo có những vụ ẩu đả rải rác, dấy lên lo ngại về sự bùng nổ xung đột vũ trang tiếp theo. Đội ngũ nhân viên y tế Ba Lan đang được điều động khẩn cấp đến biên giới Belarus vào ngày 16 tháng 11, trong khi những người di cư Belarus bất ngờ ném đá qua biên giới, buộc lực lượng an ninh phải phun vòi rồng đáp trả. Tình hình ngày càng bất ổn khi những người di cư ném đá sỏi, chai lọ, cành củi về phía lực lượng an ninh Ba Lan và dùng gậy để cố vượt qua hàng rào. Bộ Nội vụ Ba Lan cho biết một cảnh sát nước này đã bị thương nặng và phải nhập viện vì bị nghi ngờ núp hộp sọ. Phía Ba Lan cũng cáo buộc chính quyền Belarus cung cấp lựu đạn choáng cho người di cư để ném qua biên giới. Theo nhà chức trách Ba Lan, hơn 20 người thuộc các lực lượng cảnh sát, biên phòng và quân đội đã được điều đến để bảo vệ biên giới Belarus. Ước tính có khoảng 4.000 người di cư, chủ yếu đến từ Trung Đông, đang tập trung ở biên giới dưới cái rét cắt da cắt thịt. Ibrahim Rotic, chồng của kỷ lục gia điền kinh Anes Tirov, đã bị cáo buộc sát hại vợ. Bị cáo 41 tuổi không nhận tội trong phiên tòa ở Kenya hôm 16 tháng 11 vừa qua. Vào tuần trước, bị cáo đã được yêu cầu kiểm tra tâm thần trước khi tham dự phiên tòa. Nạn nhân Tirov đã được tìm thấy tử vong với nhiều vết đâm ở nhà riêng tại thị trấn Iten hôm 13 tháng 10. Vụ án gây chấn động và phơi bày nạn bạo hành mà phụ nữ ở quốc gia vùng Tây Phi phải gánh chịu. Người đàn ông tham dự phiên tòa với đôi tay bị còng, mặc áo khoác đen và đội mũ. Anh ta liên tục nhìn xuống đất trong hầu hết thời gian xét xử. Luật sư của bị cáo từ chối thảo luận về sức khỏe tinh thần của thân chủ. Phiên xử về quyền bảo lãnh dự kiến tiến hành vào ngày 1 tháng 12. Trước đó, cảnh sát bắt giữ nghi phạm tại thành phố biển Mombasa vào một ngày sau khi thi thể Tirov được tìm thấy. Cảnh sát cho biết nghi phạm đang muốn trốn khỏi đất nước. Trước khi qua đời, vận động viên Tirov vào tháng 9 đã phá kỷ lục thế giới trên đường đua nữ cự ly 10 km ở Đức. Cô cũng từng giành huy chương vàng giải vô địch thế giới vào năm 2017 và 2019. Tại hiện trường án mạng, cảnh sát phát hiện một chiếc cúp vô địch vẫn còn được đóng gói, chưa từng được mở. Delta lần đầu tiên được phát hiện ở Ấn Độ vào tháng 12 năm ngoái, hiện vẫn là biến chủng nguy hiểm nhất của virus SARS-CoV-2. Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp Delta vào biến chủng đáng lo ngại, nghĩa là nó có khả năng lây truyền nhanh hơn, gây bệnh nặng hơn và giảm hiệu quả của vaccine và điều trị, hoặc là kết hợp các yếu tố kể trên. Siêu năng lực của Delta là khả năng lây lan quá nhanh, quá nguy hiểm của nó, theo tiến sĩ Sean Corti, nhà virus học tại Viện Miễn dịch học tại La Jolla ở San Diego cho biết. Theo CDC Mỹ, Delta có khả năng lây lan gấp đôi so với các biến chủng trước đó. Các nhà nghiên cứu cũng đánh giá Delta gửi nhiều người vào bệnh viện hơn các chủng virus trước. Delta có thể làm xuất hiện triệu chứng sớm hơn 2 đến 3 ngày so với virus chủng gốc, tức là không cho hệ miễn dịch có đủ thời gian để dựng nên lá chắn phòng thủ. Người nhiễm Delta mang tải lượng virus trong mũi gấp 1.200 lần so với chủng virus corona gốc. Tải lượng virus trong mũi của người đã tiêm chủng cũng ở mức tương đương, và họ có thể truyền bệnh cho người khác. Tuy vậy, nếu đã tiêm chủng, tải lượng virus sẽ giảm xuống nhanh hơn, nghĩa là người đó chỉ truyền nhiễm trong khoảng thời gian ngắn hơn. Theo WHO, Delta chiếm 99,5% tất cả mẫu bệnh phẩm được phân tích, cho thấy sự thống trị của nó trên toàn cầu. Một trường hợp ngoại lệ là Nam Mỹ, nơi mà biến chủng Delta lây lan chậm hơn và có sự xuất hiện khá dày của nhiều biến chủng tiềm ẩn nguy hiểm khác như Gamma, Lambda và Mu. Tuy nhiên, ngay cả ở Nam Mỹ thì Delta vẫn chiếm tỷ lệ lớn.
Do sự thống trị của Delta, các chuyên gia vaccine tin rằng mọi sự biến thể xuất hiện trong tương lai đều là con cháu sinh sôi nảy nở từ Delta. Một trong những đứa cháu khét tiếng nhất của Delta là AI 4.2, chủ yếu xuất hiện ở Anh, chiếm khoảng 10% mẫu bệnh phẩm được phân tích. Nó có thêm 2 đột biến trên gai protein, yếu tố mà virus dùng để bám vào tế bào vật chủ. Tuy nhiên, khoa học vẫn đang tìm hiểu sự lợi hại của 2 đột biến này. Theo WHO, biến thể AI 4.2 đã lây tới ít nhất 42 quốc gia, bao gồm Mỹ. Các chuyên gia virus đang canh chừng sự tiến hóa của Delta, quan sát xem nó có dấu hiệu hình thành sự đột biến làm tăng khả năng lây lan, chọc thủng hệ miễn dịch có được nhờ vaccine và miễn dịch tự nhiên hay không. Hiện tại, các loại vaccine có thể hạn chế ca bệnh nặng và tử vong, nhưng không ngăn chặn được sự lây nhiễm. Tiến sĩ Gregory Boland, nhà phát triển vaccine tại Mayo Clinic cho rằng, để đánh bại SARS-CoV-2, khoa học cần phải có một thế hệ vaccine mới đủ sức ngăn chặn sự lây nhiễm. Cho đến lúc đó, nhân loại vẫn dễ tổn thương trước virus. Cơ thể con người, những căn bệnh và sự chữa lành luôn tồn tại muôn vàn ẩn số mà y học vẫn luôn miệt mài khám phá. Mới đây, truyền thông thế giới cùng đưa tin về một người phụ nữ ở Argentina được các nhà nghiên cứu gọi là bệnh nhân mang hy vọng, khi hệ miễn dịch của bà dường như tự chữa khỏi HIV sau 30 năm. Đây là trường hợp thứ nhì trên thế giới được ghi nhận về hệ miễn dịch chống lại căn bệnh nan y và không cần cấy ghép tế bào gốc. Nữ bệnh nhân được bảo mật tên thật đã cung cấp mẫu máu để phân tích từ năm 2017 đến năm 2020. Nhóm nhà nghiên cứu đã tìm hiểu 1,2 tỷ tế bào máu và 500 triệu tế bào mô nhào thai sau khi người phụ nữ sinh em bé âm tính với HIV vào tháng 3 năm 2020. Theo nghiên cứu đã được đánh giá chéo, phát hành hôm thứ Hai của ấn phẩm biên niên sử y học nội khoa, nhóm nhà khoa học bày tỏ hy vọng một chương mới đã mở ra để tìm kiếm hiệu quả liệu pháp chữa trị cho gần 38 triệu người nhiễm HIV trên toàn cầu. Tiến sĩ Suyu, nhà miễn dịch học tại Viện Rangon, nói với CNN rằng, nghiên cứu của chúng tôi cho thấy HIV có thể chữa khỏi bằng các phương pháp tự nhiên, không cần cấy ghép tủy xương hay các liệu pháp thay thế khác. Điều này cho thấy sẽ có hy vọng tìm ra cách chữa HIV, và viễn cảnh về một thế hệ không có S cuối cùng đã được hé mở. Các nhà khoa học nhận định hệ miễn dịch của người phụ nữ Argentina đã hình thành bộ kiểm soát đặc biệt để khống chế và triệt tiêu virus. Nhiệm vụ của khoa học là xác định cơ chế chịu trách nhiệm cho điều thần kỳ đó. Mặt khác, y học cũng đã từng chữa khỏi cho 2 bệnh nhân HIV bằng phương pháp mạo hiểm cấy ghép tế bào gốc. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14 giờ 30 hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.